Chào anh em, Hùng Đắc đây. Dạo gần đây lướt mấy cái group công nghệ ấy, mình để ý có một cái trend, một cái làn sóng gì đó. Nó lạ lắm, mấy câu chuyện cứ lặp đi lặp lại, mà câu chuyện nào cũng làm mình phải dừng lại, phải suy nghĩ thật kỹ. Đây này, anh em nghe thử xem có quen không nhá. Chuyện đầu tiên, sếp mình giờ tự dùng AI code, tự test, tự deploy luôn, đẹp trong team ngồi chơi sơi nước. Rồi chuyện thứ hai còn đỉnh hơn, nghe xong chắc té ghế luôn. Công ty mình vừa giải tán nguyên team front end vì sếp bảo sếp vài với con AI của 2 tiếng đồng hồ là xong cái landing page rồi. Nghe thì đúng là như chuyện Tiếu Lâm phải không? Nhưng mà tin mình đi, nó không phải chuyện đùa đâu. Nó là một thực tế đang dần trở nên rất phũ phàng. Cái trào lưu vibe coding này ấy, nó đang tạo ra một thứ mà mình gọi là ảo tưởng siêu năng lực. Nó khiến cho rất nhiều người, từ mấy ông sếp chỉ quen làm quản lý cho tới những người chưa bao giờ viết một dòng code nào, bỗng dưng lầm tưởng rằng họ đã làm chủ được công nghệ chỉ bằng cách ra lệnh cho một con bot. Nghe thì có vẻ oai đấy, nhưng mà chính cái ảo tưởng này mới là thứ đáng sợ nhất. Và nó đặt ra một câu hỏi cực kỳ thẳng, cực kỳ xoáy vào tất cả anh em mình. Nếu bất kỳ ai cũng có thể làm ra sản phẩm chỉ bằng cách nói chuyện, thì liệu có ai trong chúng ta, những người tự gọi mình là developer thực thụ, dám vỗ ngực nói rằng vị trí của mình là không thể thay thế không? Để trả lời câu hỏi đó, mình nghĩ là không nên nói suông nữa. Cảm tính bây giờ nó không có giá trị gì cả. Chúng ta hãy nhìn thẳng vào sự thật đi, vào những con số lạnh lùng và những cơn sóng gầm đang thực sự định hình lại toàn bộ cái ngành của chúng ta. Anh em có còn nhớ cái buổi sáng ngày 31 tháng 3 năm 2026 không? 6 giờ sáng, khi mà phần lớn chúng ta còn đang ngủ, từ hàng chục ngàn nhân viên của Oracle trên toàn thế giới đồng loạt nhận được một cái email, nội dung nó ngắn gọn đến tàn nhẫn. Hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của bạn. Chấm hết. Không một cuộc họp báo trước, không một lời an ủi từ HR. Và cơn ác mộng nó chưa dừng lại ở đó đâu. Chỉ hơn một tháng sau, ngày 20 tháng 5, Meta lại tiếp tục thông báo sa thải thêm 8.000 người nữa, tương đương 10% tổng nhân sự. Cả thung lũng Silicon và cả cái ngành IT toàn cầu chìm trong một sự im lặng đến đáng sợ. Giữa cái cơn bão đó, Andrej Karpathy, người được xem như là cha đẻ của chính cái tên vibe coding này, đã nói một câu mà mình đọc xong phải ngồi lặng đi mất mấy phút. Lập trình đang trở nên không thể nhận ra được nữa. Nó không còn là những gì chúng ta từng biết nữa rồi. Chắc nhiều anh em sẽ nghĩ thì đó là chuyện ở Mỹ xa xôi. Không đâu, hãy nhìn ngay về Việt Nam đi. Các công ty outsource, nơi mà từng là bến đỗ an toàn của rất nhiều người, đang cắt giảm nhân sự một cách âm thầm. Con số 30% này là mức giảm tuyển dụng trung bình mà mình nghe được từ mấy anh em làm quản lý đây. Lý do thì rất đơn giản thôi. Một lập trình viên biết dùng AI hiệu quả bây giờ có thể gánh công việc của 2, thậm chí là 3 người. Năng suất thì không giảm, nhưng mà cơ hội việc làm thì đang hẹp lại một cách rõ rệt. Thị trường không sụp đổ mà nó đang tái cấu trúc một cách cực kỳ tàn nhẫn. Yêu cầu tuyển dụng đã thay đổi hoàn toàn rồi. Bây giờ không ai hỏi bạn biết framework gì nữa đâu. Họ sẽ hỏi thẳng vào vấn đề. Bạn làm việc với AI như thế nào? Bạn review code do AI tạo ra làm sao? Và cái câu hỏi chí mạng nhất, bạn có dám đứng ra chịu trách nhiệm cho một cái hệ thống mà phần lớn code là do AI viết hay không? Đồng thời, cơ hội làm việc từ xa nó cũng đang ít dần đi. Vì những công việc coding cơ bản, những cái thứ lặp đi lặp lại, giờ đã có thể tự động hóa hết rồi. Vậy thì chúng ta phải làm sao bây giờ? Mình sẽ không trả lời ngay đâu. Trước hết, mình muốn kể cho anh em nghe một câu chuyện của chính bản thân mình, một cú ngã nhớ đời mà thú thật, đến tận bây giờ mình mới dám kể công khai. Chuyện là hồi đầu năm nay, khi mà cái trào lưu vibe coding đang ở đỉnh cao, mình đang phải bảo trì một cái hệ thống Java cũ kỹ, cực kỳ nhiều legacy code. Thế là mình quyết định thử vibe một lần cho biết. Mình dùng một con AI agent cao cấp, mô tả cho nó cái logic nhiệm vụ phức tạp mà mình muốn refactor. Phải công nhận, nó hiểu ngữ cảnh cực nhanh, tự động sinh ra hàng trăm file code mới, sắp xếp lại package, đặt tên hàm theo convention mới nhất, trông hoàn hảo. Đến lúc mình chạy bộ test, tất cả đều xanh lẻ, mọi thứ nó trơn tru đến mức không thể tin được. Lúc đó mình cảm giác như kiểu mình vừa tìm thấy chén thánh của ngành code vậy. Mình còn tự hào vỗ vai mấy anh em trong team vào. Xong nhá, cả tuần cày cuốc không bằng tôi vài một tiếng. Đi cà phê thôi anh em. Nhưng mà chỉ 2 ngày sau, cơn ác mộng thật sự bắt đầu. Còn AI đó, dù viết code trông rất sạch, nhưng nó đã tạo ra một cái mớ bong bong về mặt logic. Mình thử truy vết một luồng nghiệp vụ đơn giản thôi mà nó đi qua tới 11 lớp hàm lồng vào nhau, và mỗi một cái lớp đó lại âm thầm tạo ra một side effect cực kỳ khó lường mà con AI không hề cảnh báo một chút nào. Hậu quả là hệ thống trên môi trường staging bắt đầu bị rò rỉ bộ nhớ nghiêm trọng, memory leak kinh khủng, cảnh báo trên server kêu inh ỏi. Và rồi, cái tin nhắn của anh team lead hiện lên trong group chat lúc 2 giờ sáng. Ai đã viết cái đoạn code này mà để rò rỉ dữ liệu kinh khủng vậy? Đêm đó, mình và 2 anh em khác phải thức trắng đến 4 giờ sáng, không phải để sửa, mà là để hoàn lại toàn bộ những gì mà mình đã vibe một cách tự mãn trước đó. Mình nhìn chăm chăm vào cái đoạn code mà chính tay mình đã duyệt, chính mình đã nhấn cái nút approve.
Và anh em biết cái điều đáng sợ nhất là gì không? Đó là mình nhận ra mình không thực sự hiểu hết những gì con AI đã làm. Mình đã trở thành một người lạ trong chính dự án của mình. Mình đã duyệt một thứ mà mình không hiểu tường tận cái lõi của nó. Đó là một cảm giác bất lực kinh khủng nhất từ trước đến giờ. Sau cái sự cố đó, mình đã suy nghĩ rất là nhiều và nhận ra một sự thật khá là cay đắng. Càng phụ thuộc vào AI, mình càng cảm thấy bản thân mình trống rỗng. Và đây không chỉ là sai lầm của riêng mình, mà là một cái bẫy mà tất cả chúng ta đều có thể dễ dàng mắc phải. Mình gọi nó là cái bẫy teo não. Đó là khi đối mặt với một vấn đề khó, cái phản xạ đầu tiên của chúng ta không còn là cầm bút vẽ ra diagram, phân tích ưu nhược điểm hay là suy nghĩ về trade-off nữa. Thay vào đó, phản xạ đầu tiên là để hỏi AI xem sao. Đây chính là cái cách mà chúng ta tự tay loại bỏ đi giá trị của mình, tự giao nộp cái linh hồn của người kỹ sư cho máy móc. Và các tập đoàn công nghệ lớn, họ đã nhận ra điều này từ rất lâu rồi. Họ đang ngầm chia lập trình viên ra làm hai loại. Loại thứ nhất là người vận chuyển code, những người chỉ làm việc một cách máy móc, chuyển yêu cầu thành code. Vị trí này, AI làm tốt hơn, nhanh hơn và rẻ hơn rất nhiều. Nhưng có một cái loại thứ hai mà họ đang săn lùng ráo riết, đó là những kỹ sư có sự phán đoán, có judgment. Đây là những người có thể trả lời những câu hỏi về trade-off. Tại sao lại chọn kiến trúc microservices thay vì monolith cho dự án này? Hệ thống mà sập lúc 2 giờ sáng thì yếu tố nào là quan trọng nhất, phục hồi nhanh hay là bảo toàn dữ liệu? Đây mới chính là những người không thể bị thay thế. Vậy chúng ta phải làm gì? Bỏ AI đi ư? Không. Sau cú ngã đó, mình đã thay đổi hoàn toàn cách tiếp cận. Mình không loại bỏ vibe coding, mà mình học cách thuần hóa nó, biến nó thành một công cụ sắc bén trong tay mình, thay vì để nó điều khiển mình. Đây là 3 điều mình đang làm mỗi ngày để không bị teo não và mình tin là nó sẽ hữu ích cho tất cả anh em. Điều đầu tiên và là quan trọng nhất, củng cố lại kiến thức nền tảng. Mình dành ít nhất 1 tiếng mỗi tối để đọc lại những thứ tưởng chừng như khô khan, hệ điều hành, mạng máy tính, hệ phân tán. Đây, ví dụ thực tế nhá. Cách đây không lâu thì mình gặp một cái bug timeout API rất ngẫu nhiên. AI nó chỉ đề xuất những giải pháp chung chung kiểu như là tăng connection pool lên. Nhưng mà nhớ lại cái khái niệm thundering herd trong sách hệ phân tán, mình mới phát hiện ra vấn đề thực sự là do có quá nhiều tác vụ nặng được lập lịch chạy cùng lúc, gây nghẽn cổ chai. AI không thể nào nhìn ra được cái bức tranh toàn cảnh đó, chỉ có kiến thức nền tảng vững chắc mới giúp được thôi. Thứ hai, hãy coi AI như một cậu junior rất nhanh nhẹn, rất tự tin, nhưng mà lại cực kỳ hay chém gió. Nguyên tắc của mình bây giờ là không bao giờ chấp nhận code của AI nếu mình không thể tự giải thích tường tận từng dòng một. Cái checklist của mình khi review code AI nó đơn giản lắm. Một là nó xử lý các trường hợp nu và edge case ra sao. Hai là code này có stress safe không, có nguy cơ xảy ra race condition không. Và ba, quan trọng nhất, mình có thể giải thích logic của cái đoạn code này cho một người mới trong vòng 5 phút được không? Nếu không, tức là mình chưa thực sự làm chủ nó. AI rất giỏi ở cái happy path nhưng lại cực kỳ tệ trong việc xử lý lỗi và các tình huống phức tạp mà chỉ có kinh nghiệm thực chiến mới thấy được. Và cuối cùng là bài tập tắt AI. Mỗi tuần một buổi tối, mình tắt hết tất cả các công cụ AI đi. Chỉ còn lại mình và một cái IDE trống trơn, và mình tự mình viết lại một cái logic phức tạp từ đầu. Gần đây mình thử viết lại một cái rate limiter đơn giản. Ngày xưa làm vèo cá là xong, giờ loay hoay mất gần 1 tiếng mà vẫn còn bug. Đó là cái lúc mình giật mình nhận ra cái phản xạ tự suy nghĩ của mình nó đã chậm đi rất nhiều rồi. Đây chính là cách tập gym cho não, để nó không bị lười biếng, để nó luôn luôn sắc bén. Tóm lại thì cái người lập trình của chúng ta bây giờ nó không còn như xưa nữa. Nó đã trở thành một cuộc chơi thực sự của tư duy và của trách nhiệm. Vibe coding không phải là kẻ thù, nó là một thanh gươm sắc bén. Nếu bạn là một kiếm khách giỏi, nó sẽ giúp bạn chiến thắng. Còn nếu không, bạn sẽ tự làm mình bị thương. AI không thay thế lập trình viên, nó thay thế những người ngừng suy nghĩ. Hãy là người thực sự điều khiển con AI, chứ đừng bao giờ để nó điều khiển mình. Thị trường IT Việt Nam vẫn còn rất nhiều cơ hội, nhưng mà nó chỉ dành cho những người có nền tảng tư duy vững chắc thôi. Còn anh em thì sao? Anh em đang vibe toàn tập và phó mặc cho AI, hay là đang âm thầm củng cố lại kiến thức nền tảng mỗi ngày? Hãy chia sẻ suy nghĩ của mình ở phần bình luận nhé. Mình sẽ đọc hết và sẽ chia sẻ thêm cái checklist chi tiết mà mình dùng để review code AI mỗi ngày. Cảm ơn anh em đã lắng nghe. Chúc anh em luôn giữ được cái đầu lạnh và một trái tim nhiệt huyết với nghề. Chào anh em!